Tập trước, sau khi ăn sáng xong, Lộc Dã đạp xe chở Thất Thất lao thẳng vào thị trấn. Thất Thất cũng chẳng hỏi anh ấy đi đâu, vì dù sao cô cũng định vào thị trấn mua đồ. Ai ngờ Lộc Dã lại đưa cô đến trạm nông cơ. Anh ấy rõ ràng đã nói chuyện trước với người phụ trách ở đây. Vừa tới nơi, bác bảo vệ đã dẫn họ ra sân sau. Nơi đó chất đầy linh kiện, phụ tùng. Cô xem mấy thứ này dùng được không? Anh chàng này chu đáo thật đấy. Hóa ra mình hiểu lầm anh ấy rồi. Để tôi xem nào. Nói rồi, Thất Thất bắt đầu lựa chọn trong đống linh kiện. Ban đầu, cô định lắp ráp một chiếc máy kéo. Nhưng chọn đi chọn lại, cô phát hiện nếu cải tiến một chút, có thể tạo ra một chiếc máy cày xoắn ốc cỡ nhỏ. Đúng vậy, Thất Thất lập tức chia sẻ ý tưởng của mình với Lộc Dã. Lộc Dã chẳng nói hai lời, gọi ngay trưởng trạm nông cơ tới. Đây là trưởng trạm Vương. Cô nói với bác ấy đi. Thất Thất lấy giấy bút từ túi xách ra, vẽ một bản phác thảo đơn giản. Trưởng trạm Vương, bác xem, mấy bộ phận này cần gia công lại lần nữa. Bác có thể giúp tôi liên hệ với nhà máy được không? Đây là cái gì vậy? Tôi chưa thấy bao giờ. Tôi đặt tên nó là máy cày xoắn ốc. Dùng để làm dày lớp đất canh tác, giúp đất tới xốp hơn, có thể tăng năng suất cây trồng lên rất nhiều. Đây đúng là sáng tạo đột phá. Nếu thành công thật, sổ công trạng của tôi sẽ được ghi thêm một dấu ấn đậm nét. Ha ha ha. Máy cày xoắn ốc làm xong sẽ nộp lên trạm nông cơ. Tôi chỉ cần mượn dùng một ngày thôi. Đồng chí Tiểu Thất, tinh thần như cô thật đáng quý. Tôi thay mặt trạm ủng hộ công việc của cô. Phục vụ nhân dân. Tốt tốt tốt, cô vẽ một bản thiết kế chi tiết đi. Tôi sẽ gửi đến xưởng nông cơ. Cảm ơn trưởng trạm Vương. Thất Thất lập tức lấy ra bản thiết kế đã chuẩn bị sẵn. Trên đó ghi rõ kích thước, thông số quan trọng. Trưởng trạm Vương vui vẻ cầm bản vẽ rời đi. Thất Thất và Lộc Dã tiếp tục chọn phụ tùng. Mất cả nửa buổi sáng, họ mới tìm đủ linh kiện cho một chiếc máy kéo. Xong rồi, Thất Thất sắn tay áo, định bắt tay vào lắp ráp, nhưng bị Lộc Dã ngăn lại. Cô nói cách làm đi. Tôi làm cho, anh chàng này tinh tế thật. Giỏi lắm, tối về phải thưởng cho anh ấy một bữa ra trò. Hai người đang mải mê làm việc, thì đột nhiên một đám người xông vào. Các người là ai? Thời buổi cơm còn chẳng đủ ăn. Đàn ông còn chê cả thịt mỡ. Đến chó nhà cũng được ăn thịt hầm. Chỉ vì người đàn ông này thân là giám đốc trạm nông cơ, lại làm chuyện mờ ám. Các người là ai? Mau đi đi, ai cho phép động vào đống đồ này? Mau bỏ xuống, trưởng trạm Vương bảo chúng tôi đến. Cho hỏi anh là ai? Tôi là Lý Thừa Đức, giám đốc trạm nông cơ. Đống phế liệu này đã bán rồi, các người không được động vào. Phế liệu đã bán. Thất Thất nghi ngờ nhìn hắn. Linh cảm mách bảo cô, cái đàn ông này có vấn đề. Phế liệu mỗi tháng phải xử lý một lần. Đó là quy định của trạm. Nhưng nhiều linh kiện ở đây vẫn còn dùng được. Sao lại bị coi là phế liệu? Trước câu hỏi của Thất Thất, Lý Thừa Đức rõ ràng hơi chột dạ. Phế liệu hay không, không phải cô quyết định. Tóm lại, đống đồ này đã bán. Sắp được trở đi ngay. Mời các người tránh ra. Những linh kiện này vẫn còn dùng được. Hơn nữa chúng tôi đã nói chuyện với trưởng trạm Vương. Nói với ai cũng vô dụng. Tôi nói lần cuối. Đống đồ này đã bán. Người ta sắp trở đi bây giờ. Các người đừng cản trở. Hay là đợi trưởng trạm Vương về rồi nói. Xe của trạm thu mua phế liệu đã đến rồi. Cô nói đợi là đợi được sao? Tránh ra ngay. Nếu không tôi không khách sáo đâu. Mồ hôi trên trán Lý Thừa Đức túa ra. Nếu đợi trưởng trạm Vương về thì tôi phải chở đống đồ này đi ngay lập tức. Đến lúc đó không có bằng chứng, tôi muốn nói gì chẳng được. Ha ha ha. Ha ha ha. Tôi nghi ngờ anh lén dùng tài sản trạm để trục lợi cá nhân. Nếu anh nhất quyết chở đồ đi, tôi sẽ báo công an. Thất Thất nhận ra sự chột dạ của Lý Thừa Đức, cũng đoán được hắn muốn nhanh chóng phi tang chứng cứ. Lý Thừa Đức thở phì phò, hai lỗ mũi phập phồng. Hắn tức đến mức không nhẹ đâu. Nếu không phải Lộc Dã là quân nhân, hắn đã cho người của mình đuổi cả hai đi rồi. Chuyện này không thể kéo dài thêm nữa. Nếu trưởng trạm Vương về hỏi han,
Dù tôi có trăm cái miệng cũng chẳng giải thích nổi. Các người cứ nói là trưởng trạm Vương đồng ý. Vậy giấy phép đâu? Thất Thất liếc nhìn Lộc Dã. Thấy anh khẽ lắc đầu, cô biết chuyện này khó rồi. Giấy phép thì không có. Vậy còn nói linh tinh gì nữa? Lên nào, chất đồ lên xe ngay. Đừng để người ta đợi lâu. Lý Thừa Đức vung tay. Mấy thanh niên phía sau lập tức đẩy xe phẳng tới chất đồ. Xe bắt đầu chất đồ lên. Lộc Dã rất muốn chạy đi báo công an ngay. Nhưng để Thất Thất ở lại một mình, anh không yên tâm. Lúc này, Thất Thất định chạy ra ngoài, nhưng bị chặn lại. Đừng để cô ấy ra ngoài. Lập tức, hai thanh niên chặn đường Thất Thất. Các người muốn làm gì? Lý Thừa Đức cười nham hiểm, các người chờ một chút. Xe chất xong là thả các người đi ngay. Lý Thừa Đức đã ra tất cả. Nếu chuyện hôm nay lộ ra, đừng nói là giữ được việc. Em là tôi sẽ tiêu đời. Chỉ cần chở đồ đi. Hai người này có nói gì cũng chẳng ai tin. Các người nên biết điều chút. Chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Mỗi người yên ổn làm việc của mình. Nếu không, tôi cho các người hai lựa chọn. Một là để chúng tôi đi, hai là để lại đống đồ. Tôi chẳng chọn cái nào cả. Nhìn bộ mặt đáng ghét của Lý Thừa Đức, nắm đấm của Lộc Dã cứng lại ngay tức khắc. Thất Thất nắm tay Lộc Dã. Cho đến khi anh thả lỏng, hôm nay chúng tôi không đi đâu cả. Xe này đi đâu, chúng tôi đi đó. Anh dám, tôi có gì mà không dám. Sao, anh định thủ tiêu chúng tôi à? Ánh mắt Lý Thừa Đức càng lúc càng sắc lạnh hừ. Nếu các người dám lên xe của tôi không chắc các người sẽ toàn vẹn trở về đâu. Quay lại làm gì nữa? Một tập chưa đủ xe mà. Trên trang chủ có ghi mấy tập nữa đấy nhé. Rõ ràng là thiết bị nông cơ trị giá cả triệu. Vậy mà ngày hôm sau đã xuất hiện ở trạm thu mua phế liệu. Cứ vài ngày lại có một lô như vậy. Chỉ vì người đàn ông này là giám đốc trạm nông cơ, mà lại bán tài sản của trạm. Bị phát hiện, hắn còn dám đe dọa cấp trên của mình. Tập trước, nếu các người dám lên xe của tôi không chắc các người sẽ toàn vẹn trở về đâu. Quay lại làm gì nữa? Trưởng trạm, sao bác lại đến? Tôi hỏi anh đang làm gì? Chẳng phải đến thời điểm xử lý linh kiện phế liệu sao? Người của trạm thu mua phế liệu đến nhận hàng rồi. Trưởng trạm Vương, trạm nông cơ có tiêu chuẩn cho linh kiện phế liệu chứ? Câu hỏi của Lộc Dã khiến Lý Thừa Đức thót tim. Trưởng trạm, bác yên tâm, tôi làm việc đúng quy định. Chẳng xáo phạm gì cả. Những thứ đó vẫn còn dùng được. Những thứ anh chất lên xe, trong đó phần lớn chưa đạt tiêu chuẩn phế liệu. Trưởng trạm Vương nghe xong, mặt lập tức xa sầm. Gọi người của phòng kiểm định đến, dỡ hết linh kiện trên xe xuống kiểm tra lại. Lý Thừa Đức toát mồ hôi lạnh, lưng ướt đẫm. Trưởng trạm, không cần đâu mà, đồng chí bên trạm thu mua phế liệu đang đợi kìa. Để họ xử lý cái gã Lý Thừa Đức này. Hắn ý có người chống lưng, khắp ủy ban cách mạng cứ hống hách. Cứ thế mà xông lên, lấy linh kiện trạm nông cơ đi bán kiếm tiền. Đâu phải lần đầu. Hôm nay vừa hay nhân chứng vật chứng đầy đủ. Đã đến lúc dạy cho gã này một bài học. Người của phòng kiểm định đến rất nhanh. Trên tay còn cầm thiết bị kiểm tra. Một tiếng sau, những linh kiện đạt chuẩn phế liệu và những cái còn dùng được tách riêng. Nhưng cái thực sự hỏng chỉ chiếm 1/3 tổng số. Giỏi lắm, Lý Thừa Đức. Anh lạm quyền trục lợi cá nhân. Người đâu, trói hắn lại, đưa đến công an. Trưởng trạm, tôi oan uổng. Oan uổng thật mà. Chuyện này không liên quan đến tôi. Tôi chỉ phụ trách xử lý phế liệu. Việc kiểm định đâu phải tôi quản. Lúc này, hai nhân viên kiểm định bên cạnh toát mồ hôi lạnh. Không dám phản bác, đầu cũng chẳng dám ngẩng lên. Trưởng trạm Vương lườm họ, nói đi. Rốt cuộc là chuyện gì? Là giám đốc bảo chúng tôi làm. Chúng tôi không dám không làm. Trước đây, Tiểu Lạc không nghe lời hắn. Kết quả ngày hôm sau, vì bước chân trái vào trạm trước, đã bị đuổi việc. Giờ cậu ấy đang gấp rút tìm việc tốt, nhưng vẫn chưa tìm được. Mấy hôm trước, cậu ấy còn nhờ tôi tìm việc giúp. Tôi biết tìm ở đâu đây. Muốn tìm việc tốt,
Tôi khuyên dùng 58 đồng thành. Hàng triệu công ty live stream tuyển người. Không cần viết sơ yếu lý lịch, phỏng vấn trực tiếp vị trí lương cao. Không cần chạy qua chạy lại, phỏng vấn ai hiệu quả cao, nhận việc nhanh. Nghe hay thật đấy. Chứ còn gì nữa, các vị trí công ty đều được nền tảng kiểm tra nhiều lần. Công việc như thợ kỹ thuật, công nhân vận hành nhiều vô kể. Tìm việc yên tâm lắm. Khi nào ổn định, còn tìm được nhà, tìm người giúp việc. Tiện lợi lắm. Mọi việc đều có 58 đồng thành lo. Vậy tôi về sẽ nói với Tiểu Lạc ngay. Nói đến đây, bộ mặt nịnh nọt của Lý Thừa Đức biến mất sạch. Trưởng trạm, chuyện này, tôi khuyên bác nhắm một mắt, mở một mắt cho qua đi. Người đứng sau tôi, bác không động vào được đâu. Nếu hôm nay trưởng trạm không xử lý công bằng, tôi sẽ báo công an. Ai nói tôi không xử công bằng? Trưởng trạm Vương cảm thấy như bị nướng trên lửa. Hôm nay thế này, dù tôi muốn hóa lớn thành nhỏ cũng không được. Dù sao Lộc Giá cũng là người của quân đội. Đợi anh ấy đi tố cáo, chi bằng tôi tự xử lý chuyện này. Dù là ủy ban cách mạng, cũng không thể công khai bào che tội phạm khi bằng chứng rành rành. Đúng thế. Đưa Lý Thừa Đức và hai người kia đến công an. Nói rồi, người của phòng bảo vệ đưa cả ba đi. Còn lại Thất Thất, Lộc Dã và trưởng trạm Vương nhìn nhau to mắt nhỏ mắt. Đồng chí, bản vẽ này là cô vẽ à? Cô là... Ôi cha! Sao lại quên chuyện chính? Đây là kỹ sư Bạch của xưởng nông cơ, bác Bạch cô. Vâng, bản vẽ này tôi vẽ. Có vấn đề gì không? Thất Thất biết ý tưởng của mình được coi trọng. Vui lắm, bản vẽ của cô rất sáng tạo. Tôi đến để bàn chi tiết với cô. Mấy cày xoắn ốc có thể hoàn thành cùng lúc nhiều công đoạn như cày truyền thống. Xới đất, nhặt cỏ. Vừa tiết kiệm thời gian, vừa giải quyết vấn đề cỏ dại. Thất Thất kiên nhẫn giải thích về máy cày xoắn ốc, nguyên lý hoạt động, cấu trúc, không giấu giếm gì với bác Bạch. Anh hùng xuất thiếu niên. Anh hùng xuất thiếu niên thật. Người trẻ các cô quả là sáng tạo. Bác Bạch khen quá rồi. Đồng chí Tiểu Thất, cô có muốn về xưởng nông cơ làm kỹ thuật viên không? Mỗi tháng 86 đồng rưỡi. Còn có thưởng nữa. Thôi, tôi còn trẻ. Cần học hỏi thêm. Chưa đảm đương được trách nhiệm lớn vậy đâu. Thấy Thất Thất thẳng thừng từ chối. Một công việc tốt như vậy, Lộc Dã và trưởng trạm Vương đều ngạc nhiên. Đồng chí Tiểu Thất, xưởng nông cơ đâu phải ai muốn vào là vào được. Lại còn làm kỹ thuật viên. Bao người chen lấn xô đẩy cũng muốn có vị trí này. Cô phải biết quý cơ hội này chứ. Cảm ơn ý tốt của trưởng trạm Vương, nhưng tôi vẫn thích làm ruộng hơn. Cô gái này sao trông không thông minh lắm nhỉ? Chia tay trưởng trạm Vương và bác Bạch. Trời đã gần tối. Lộc Dã dứt khoát dẫn Thất Thất đến nhà hàng quốc doanh ăn tối. Hai người may mắn thật. Đội sản xuất dưới kia có con bò bị đâm chớt, vừa được đưa tới đây. Thất Thất lập tức gọi một phần thịt bò nấu nước, một phần đậu phụ cháy hành, thêm 2 bát cơm. Đến lúc trả tiền, Lộc Dã theo thói quen sờ đầu, mặt đỏ bừng. Tôi quên mang tiền. Chưa kịp để nhân viên phục vụ nói gì khó nghe, Thất Thất đã đưa tiền vào phiếu ra. Lương của anh không thể đưa hết cho tôi được, phải giữ lại một ít, lỡ cần dùng mà không có thì xấu hổ lắm. Về nhà anh đưa tôi nhé. Sống 2 kiếp người. Thất Thất lần đầu gặp một người đàn ông ngố thế này, nhưng cô thích lắm. Trên đường về nhà, Thất Thất tự nhiên ôm eo Lộc Dã. Rõ ràng cảm nhận bụng anh căng lên. Người đàn ông này sao mà trong sáng thế không biết. Giá như trong lòng anh ấy không có người khác thì tốt biết mấy. Tôi sẽ yên tâm sống cùng anh ấy, cùng nhau đầu bạc răng long. Tiếc là người đàn ông tốt đều là của người khác. Thôi thì tôi mượn tạm vậy. Hôm đó, Lâm Tiểu Như bị tôi mắng đến mất mặt. Biết đâu cô ta sẽ xúi Lộc Dã về ly hôn. Nếu Lộc Dã thực sự vì ánh trăng rằm mà ly hôn với tôi cũng chẳng sao. Dù sao tôi cũng là người đến sau, lại còn là một tai nạn,
Đó là sự thật không thể thay đổi. Nghĩ linh tinh một hồi, họ đã về đến nhà. Thất Thất lập tức đi tắm. Bận rộn cả ngày, cô cảm thấy mình như sắp ngập trong mồ hôi. Lộc Dã liếc cánh cửa phòng tắm đóng chặt. Mặt lại bất giác đỏ lên, cho cô ấy nghỉ ngơi vài ngày đi. Cứ bận rộn thế này, sợ thân hình nhỏ bé của cô ấy không chịu nổi. Khi Lộc Dã tắm xong và lên giường, anh cố ý giữ khoảng cách với Thất Thất. Vừa nãy không phải còn tốt sao? Giờ làm sao thế này? Cô không muốn nằm nghĩ lung tung mà mất ngủ. Liền lật người áp sát lại. Lộc Dã như bị điện giật, vội lùi ra. Kết quả lăn luôn xuống đất. Ha ha ha, ngủ ngoan nào. Anh giận à? Không hừ. Thế sao anh không để ý đến tôi? Không phải không để ý, sao anh nằm xa tôi thế? Tôi có mùi gì à? Không phải, tôi là... cái đó. Giọng Lộc Dã nhỏ dần. Cuối cùng Thất Thất chẳng nghe thấy gì, có gì nói rõ ra đi. Tôi sợ thân thể cô chịu không nổi.